Vị sư huynh này, huynh nói lý chút đi được không? Đợi vạch trần tôi là kẻ lừa đảo đã. Lúc đó huynh ra tay cũng chưa muộn mà. Huynh vừa mới nói một câu không hợp đã đòi động thủ. Vạn nhất lát nữa dạy dỗ không lại tôi, mặt mũi của huynh chẳng phải bay màu tại chỗ luôn sao? Nam Phong tung chiêu phản công cực nhanh để hóa giải uy lực, trực tiếp đối kháng với hai đạo kình lực, đối đầu trực diện với thủ các đệ tử. Cạch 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 lùi liên tiếp 3 bước. Tên này luyện cước linh chỉ sao còn mượt hơn cả mình nữa. Cả hai đều là luyện khí tầng 2. Dạy dỗ nhau thật thì chưa chắc mình thắng nổi. Dù sao đan dược là của tông môn còn nhân mạch là của mình, chỉ bằng kết giao ngay tại chỗ. Lời khẩm luôn không lộ tí nào. Sư huynh lượng thứ, vừa rồi chỉ là giao lưu thôi. Cước linh chỉ của đệ vừa mới luyện thành, nhất thời ngửa tay, không ngờ sư huynh lại thâm sâu thế này. Sư đệ khâm phục. Sư huynh muốn bao nhiêu cứ lấy tự nhiên. Chỉ cầu sư huynh chỉ điểm bí quyết cước linh chỉ cho đệ. Đã là giao lưu, dừng đúng lúc cũng không sao. Kết quả là nhận một đống đan dược. Hai người lập tức huynh huynh đệ đệ, thân thiết như anh em kết nghĩa thất lạc nhiều năm. Tại hạ Phản Cốt Tử, tại hạ Nam Phong. Hai người vừa đi vừa đàm đạo rôm rả. Nhận bổng lộc linh thạch xong liền cùng nhau vào Tàng Kinh Các. Có lệnh bài dẫn đường đi lại không vật cản. Bí tích ở tầng 1 Tàng Kinh Các, đệ tử ngoại môn có thể tùy ý xem. Dù sao cũng chẳng phải hàng cao cấp gì. Nhưng đối với Lý Phàm, cái tông môn nghèo rất mồng tơi như Huyền Nhất Tông mà nói, đây đúng là kho báu từ trên trời rơi xuống. Tuy sớm muộn gì cũng xử lý Thiên Ngưu Môn, cướp cả ngọn núi này về. Nhưng mấy thứ công pháp này cứ chép lại trước đã. Nam Phong ở phía trước là từng quyển một, bên phía Lý Phàm toàn bộ phân thân linh căn đều áng lai. Điên cuồng copy bề si còn nhanh hơn học sinh chạy bài tập hè. Phía bên kia tên Phản Cốt Tử cứ như cao dàn chó săn bám lấy Nam Phong hỏi về cước linh chỉ. Hỏi đến mức Nam Phong đau hết cả đầu. Hắn tùy tiện chỉ ra vài lỗi tu luyện, lại kiếm thêm được một đống đan dược kỳ lạ. Huynh đúng là không thấy tiếc chút nào nhỉ. Cứ thế trụ đến đêm khuya, Nam Phong mới tìm cớ chuồn ra ngoài, đem toàn bộ đan dược linh thạch nhét cho phân thân tiếp ứng. Hỏa tốc chuồn về Tàng Kinh Các tiếp tục cày cuốc. Điều hắn không biết chính là trong bóng tối của Tàng Kinh Các một vị trưởng lão đang quan sát hắn. Đệ tử này khá đấy, tuổi còn trẻ đã luyện khí tầng 2, lại còn có kiến giải độc đáo về cước linh chỉ. Quan trọng là còn chăm chỉ như vậy, thật hiếm thấy. Tiểu bối chớ có đắm chìm vào pháp thuật mà trễ nải tu luyện nhé. Nam Phong giật mình đánh rơi quyển sách trên tay xuống đất. Mẹ kiếp, làm ta giật cả mình. Chút lòng tham tài ban nãy lập tức tan thành mây khói. Đáng tiếc lão phù đang trọng thương, bắt buộc phải tìm một nhục thân để đoạt xá thôi. Cứ coi như không nghe thấy tiếng lòng của lão trưởng lão. Giây tiếp theo lão đã phiêu dạt ra sau lưng Nam Phong như ma quỷ. Có chỗ nào không hiểu không? Bản trưởng lão có thể giải đáp cho ngươi. Không có đa tạ trưởng lão. Đừng ngại mà. Mới bước vào giới tu chân ai chẳng có lúc thắc mắc. Để bản trưởng lão giảng giải kỹ càng cho ngươi. Lão lật trang sách ra xem, khoe chung bí thư. Khá lắm tiểu tử, nửa đêm nửa hôm trốn trong Tàng Kinh Các xem chuyện 18 cộng à. Trưởng lão cái này không trách con. Ai mà biết Tàng Kinh Các lại giấu mấy thứ này chứ. Con vừa mới lật ra thôi, đang định mang về nghiên cứu để phê phán thật kỹ đây. Nếu không phải trưởng lão đã sống hơn 100 năm thì suýt nữa đã tin cái lời bốc phét của hắn rồi. Người tên là gì? Nam Phong lật lệnh bài của yêu cơ ra xem, thấy dòng chữ đệ tử mới cơ. Không chỉ phẩm hạnh có vấn đề, mà ngay cả tên tuổi và giới tính cũng sai nốt. Thế thì càng tốt, chẳng lo bị ai truy vết. Ngươi có nguyện ý bái ta làm thầy không? Có tiền mang về không? À không, có linh thạch mang về chứ. Hắn chính là người mang theo cả bộ hỏa phàm yêu cơ và lục vạn cả một dàn CPU cực khủng đấy. Tu luyện chỉ thiếu mỗi tài nguyên thôi. Trưởng lão lập tức cứng họng, không ngờ một tên đệ tử ngoại môn lại khó xơi thế này. Dĩ nhiên là có đệ tử thân truyền của ta. Đãi ngộ ngang hàng nội môn, còn được tặng cả dụng cụ đặc biệt nữa. Không thả con săn sắt sao bắt được con cá rô. Trưởng lão cắn răng hạ quyết tâm. Dụng cụ đặc biệt đâu, linh thạch đâu, đan dược đâu, hai người giằng co qua lại nửa ngày trời. Nam Phong cuối cùng cũng hút chọn được một cái túi trữ vật. Bên trong toàn là những đan dược xịn sò mà đệ tử ngoại môn nằm mơ. Vị trưởng lão này tên là Tôn Đoạt Thánh, luyện khí tầng 9. Đại lão năm xưa đi tìm Cơ Diên, nói trắng ra là đi cướp bóc. Kết quả là bị người ta xử lý ngược, nhục thân trọng thương, ngay cả thọ nguyên cũng sắp cạn sạch rồi. Lão dò hỏi khắp nơi, cuối cùng cũng kiếm được một cuốn luyện khí đoạt xá pháp. Bình thường tu sĩ muốn đoạt xá phải đợi đến nguyên anh kỳ. Pháp thuật này tà môn vô cùng, trực tiếp đem tinh khí thần của tu sĩ luyện khí luyện thành ngụy linh hồn để cưỡng ép thôn phệ nhục thân cấp thấp. Sáng sớm hôm sau, Nam Phong đem cái túi trữ vật trưởng lão đưa, giao sạch cho phân thân tiếp ứng, thay bằng một cái túi rỗng rồi chạy thẳng tới chỗ ở của Tôn trưởng lão. Băng qua sân vườn, Nam Phong một cước đạp văng cửa phòng, nghênh ngang bước vào trong. Nếu không phải thấy ngươi còn có chút giá trị sử dụng thì ta đã tiễn ngươi đi từ lâu rồi. Lại đây, cuốn này ngươi luyện trước đi. Tôi đến linh căn còn chẳng có, luyện cái quái gì nữa, thôi bỏ đi. Cứ giả vờ cho qua chuyện đã. Hắn giả bộ chăm chú lật xem. Phía bên Lý Phàm, một phân thân tạp linh căn đã thông qua đồng bộ ký ức, điên cuồng copy IPC lại từng chữ một. Tôn Đức Thắng dẫn Nam Phong vào mật thất trên mặt đất, là một đống đá đen xì, được sắp xếp thành một trận pháp vô cùng huyền bí. Ngồi vào trong này tu luyện, tiến độ sẽ thần tốc vô cùng. Nam Phong vốn đang uể oải, đôi mắt bỗng sáng rực lên như bóng đèn. Bản thể ơi, mau đọc ký ức của tôi này, xem tôi vừa phát hiện ra món đồ tốt gì này. Lúc này Lý Phàm đang ở trong thành nghe hát lầu xanh.
Cuộc sống trôi qua vô cùng hưởng thụ. Vừa nhận được tín hiệu của Nam Phong, lập tức đọc ký ức là mặt ảnh thạch. Đó chính là nguyên liệu đỉnh cấp để chế tạo nhân hoàng phiên đấy. Trong phòng lão già này lại giấu nhiều như vậy sao? Một đống to thế này, đủ để làm mời mấy cây nhân hoàng phiên luôn rồi. Lý Phàm phi thẳng tới Thiên Ngưu Môn, trong lòng chỉ có duy nhất một ý nghĩ, phải tìm cách thò đống đá này đi mới được. Dạo gần đây tông môn không được yên ổn, nhiều đệ tử ra ngoài vẫn chưa thấy về. Các người hãy canh giữ sơn mạch cho tốt, tuyệt đối không được để kẻ gian lọt vào. Rõ. Xem ra không thể xông vào bừa bãi rồi. Rất bình thường, vô cùng bình thường.